Chúa gọi tôi làm người thuyết giáo. Thật nực cười nếu nghĩ tôi sẽ làm điều đó miễn phí. Lamar Whitehead, kẻ tự phong là God, vĩ đại nhất mọi thời đại trong lĩnh vực đức tin, tuyên bố đầy kiêu ngạo. Cuộc sống của hắn ta ngập trong nhung lụa, xe sang và hàng triệu người theo dõi trên mạng xã hội. Nhưng ẩn sâu lớp vỏ bọc hào nhoáng ấy là quá khứ tội lỗi của một kẻ bịp bợm bậc thầy. Bằng tay hùng biện, hắn đã cưỡng đi hàng triệu đô la của những con người nhẹ dạ cả tin. Tù tội cũng không thể ngăn hắn tiếp tục lừa gạt, lợi dụng lòng tin của các tín đồ. Vụ bắt giữ chấn động tại Brooklyn khi Whitehead và một giám mục khác bị còng tay đã phơi bày sự thật trần trụi về gã giám mục xảo trá này. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi khám phá vụ án về vị giám mục Lamar Whitehead. Lamar Whitehead sinh năm 1978 trong một gia đình ấm êm, nhưng biến cố ập đến khi hắn mới lên 6. Cha hắn qua đời trong một vụ án mạng thương tâm. Người mẹ đơn thân kiên cường đã gắng sức nuôi dạy Lamar và các anh chị em khôn lớn. Không chỉ học giỏi, Lamar còn bộc lộ năng khiếu thể thao và nhận được nhiều học bổng danh giá sau khi tốt nghiệp trung học. Hắn quyết định theo học ngành kế toán và quay phim tại Đại học Eastern New Mexico. Trở về New York sau khi tốt nghiệp, Lamar khởi nghiệp trong lĩnh vực môi giới thế chấp. Tuy nhiên, hắn sớm cảm thấy thôi thúc theo đuổi sự nghiệp mục vụ. Hắn theo học tại Chủng viện Thần học New York và Học viện Thần học Rising Hope, đồng thời lấy chứng chỉ Bộ Dịch vụ Nhân sinh. Lamar Whitehead nhanh chóng xây dựng hình ảnh một vị mục sư tận tụy, được cộng đồng kính trọng. Nhưng con đường hắn đi không khác mấy so với Jim Bakker, một nhà truyền giáo nổi tiếng những năm 1980, người đã lừa hàng triệu đô la từ các tín đồ bằng những lời hứa hẹn về đất thánh và phép màu. Cả hai đều có một điểm chung: lợi dụng lòng tin để làm giàu cho bản thân, trong khi những người đi theo họ lại mất tất cả. Năm 2004, tại hạt Suffolk, New York, một người phụ nữ phát hiện danh tính của mình bị sử dụng để mua một chiếc xe. Cảnh sát nhanh chóng bắt giữ được người điều khiển chiếc xe, chính là Lamar Whitehead. Cuộc điều tra sau đó đã hé lộ một đường dây gian lận quy mô lớn, hoạt động từ năm 2004, với hàng loạt nạn nhân bị đánh cắp danh tính để mua xe sang, chủ yếu là Range Rover. Một đội điều tra đặc biệt được thành lập và dần vén màn chân tướng kẻ chủ mưu đứng sau tất cả, Lamar Whitehead. Mặc dù có nhiều đồng phạm, nhưng Lamar mới chính là kẻ cầm đầu, lên kế hoạch và chỉ đạo toàn bộ hoạt động phi pháp. Lamar đã lợi dụng mối quan hệ với bạn gái là nhân viên của một đại lý ô tô để tiếp cận thông tin cá nhân nhạy cảm của khách hàng, bao gồm số an sinh xã hội và lịch sử tín dụng. Hắn dùng quà cáp và lời lẽ đường mật để truy cập vào máy tính của bạn gái, đánh cắp dữ liệu của hàng loạt nạn nhân. Sau đó, Lamar sử dụng thông tin này để vay vốn và mở thẻ tín dụng dưới danh nghĩa người khác. Số tiền chiếm đoạt được hắn ta dùng để thỏa mãn lối sống xa hoa, sắm xe sang, trang sức đắt tiền và quần áo hàng hiệu. Lamar tận dụng danh tiếng của mình để chiếm đoạt tiền bạc từ những tín đồ tin tưởng hắn. Một trong những phi vụ đáng chú ý là khi hắn thuyết phục một khách hàng đầu tư 200.000 đô la với hứa hẹn sinh lời 225.000 đô la sau 30 ngày. Người đàn ông này tin vào lời mục sư, thậm chí còn thế chấp căn nhà mới mua. Nhưng khi thời hạn trôi qua, Lamar biến mất, để lại nạn nhân trong cảnh khốn đốn. Năm 2005, Lamar Whitehead bị cảnh sát bao vây khi đang lái chiếc Range Rover sang trọng trên đường phố Manhattan. Chiếc xe được xác định là tang vật của một vụ trộm cắp danh tính. Hình ảnh Lamar lúc đó đầy mâu thuẫn. Một mục sư trẻ tuổi trong bộ áo khoác lông chồn đắt tiền. Khám xét biệt thự triệu đô của hắn, cảnh sát tìm thấy một kho vũ khí và công cụ phạm tội tinh vi. Nhưng những cáo buộc về vũ khí và gian lận dường như không thể ngăn cản tham vọng làm giàu của Lamar. Hắn được tại ngoại nhờ khoản tiền bảo lãnh khổng lồ và tiếp tục cuộc sống xa hoa cùng những phi vụ bịp bợm. Mãi đến năm 2008, Lamar mới sa lưới pháp luật một lần nữa với bằng chứng không thể chối cãi. 10 tội danh gian lận danh tính và số tiền thiệt hại lên đến hơn 500.000 đô la. Lamar bị kết án 30 năm tù giam, nhưng chỉ phải thụ án 6 năm. Danh sách nạn nhân ngày càng dài,
và các nhà điều tra ước tính tổng số tiền hắn chiếm đoạt lên đến hơn 2 triệu đô la. Trở lại cuộc sống tự do năm 2013 với vỏ bọc của một người hoàn lương, Lamar Whitehead tuyên bố: "Tôi có một sứ mệnh thiêng liêng và sẽ làm mọi thứ để hoàn thành nó." Không lâu sau, hắn ta thành lập một giáo hội riêng và tự xưng là mục sư. Bằng tài ăn nói khéo léo và những lời hứa hẹn về sự giàu sang, Lamar nhanh chóng thu hút được đông đảo tín đồ. Tại nhà thờ của mình, hắn rao giảng về thành công tài chính và sức mạnh của đức tin, cam kết giúp đỡ mọi người thoát khỏi cảnh nghèo khó. Lamar Whitehead là một nhà truyền đạo theo thuyết phúc âm thịnh vượng. Giáo lý đề cao sự giàu có vật chất như minh chứng cho đức tin mạnh mẽ. Trái ngược với những giáo lý truyền thống đề cao sự khiêm nhường và sẻ chia, Lamar khuyến khích việc phô trương sự giàu sang. Bản thân hắn ta chính là hiện thân sống động cho những lời mình rao giảng. Luôn xuất hiện với vẻ ngoài bóng bẩy, Lamar không ngừng kêu gọi tín đồ gieo hạt bằng cách quyên góp tiền. Bạn gieo càng nhiều, bạn sẽ gặt hái càng nhiều, hắn ta thuyết giảng. Dù chỉ có khoảng 43 thành viên thường xuyên đóng góp, nhưng số tiền thu được vẫn không ngừng tăng lên. Điều này khiến nhiều người đặt câu hỏi, Lamar thực sự kiếm tiền từ đâu? Đầu năm 2020, cuộc đời bà Pauline Anderson, một phụ nữ trung niên, bước sang trang mới khi bà tham gia vào giáo hội của Lamar Whitehead. Hình ảnh một mục sư giàu có, ăn vận sang trọng, cùng những lời hứa hẹn về sự thịnh vượng đã thu hút bà. Lamar, bằng tài ăn nói của mình, nhanh chóng chiếm được lòng tin của Pauline. Sau một ca phẫu thuật lớn, Pauline nhận được sự quan tâm ân cần từ vị mục sư. Tuy nhiên, mọi chuyện bắt đầu thay đổi khi Lamar đề cập đến vấn đề tài chính của bà. Biết được Pauline đang lo lắng về việc mua nhà, hắn ta ngỏ ý muốn giúp đỡ. Với điểm tín dụng thấp, Pauline khó có thể vay được tiền từ ngân hàng, và lời đề nghị của Lamar càng trở nên hấp dẫn. Pauline đã dành dụm được một khoản tiền với hy vọng mua được nhà riêng. Nhưng việc vay vốn ngân hàng liên tục bị từ chối khiến bà nản lòng. Lamar Whitehead xuất hiện như một vị cứu tinh, tự tin khẳng định kinh nghiệm và mối quan hệ rộng rãi trong lĩnh vực bất động sản. Hắn đề xuất một phương án giúp Pauline sở hữu ngôi nhà mơ ước mà không cần vay ngân hàng, với điều kiện bà phải giao cho hắn khoản tiền đặt cọc. Không còn lựa chọn nào khác, Pauline đành giao toàn bộ số tiền tích góp cả đời cho Lamar. Mặc dù vẫn còn chút lo lắng, nhưng lời hứa được hỗ trợ tài chính hàng tháng cho đến khi mua được nhà đã giúp Pauline phần nào yên tâm. Bà hoàn toàn tin tưởng vào vị mục sư mà mình kính trọng. Ngày 30 tháng 11 năm 2020, Pauline trao cho Lamar 90.000 đô la với niềm tin tuyệt đối. Nhưng 6 tháng sau, lời hứa vẫn chỉ là lời hứa. Không một đồng hỗ trợ nào được gửi đến. Giấc mơ về ngôi nhà mới của Pauline tan vỡ. Mỗi lần liên lạc, bà chỉ nhận được những lời thoái thác mập mờ từ Lamar, viện cớ bận rộn với chiến dịch tranh cử. Giữa năm 2021, nghi ngờ bắt đầu nhen nhóm trong lòng Pauline. Sự thật phũ phàng được hé lộ khi con trai bà, Rashid, nhận được một email nhầm lẫn từ Lamar. Email chứa thông tin chi tiết về một giao dịch bất động sản trị giá 4,5 triệu đô la tại Shadow River, với số tiền đặt cọc trùng khớp với số tiền Pauline đã đầu tư. Rashid, người đã giới thiệu mẹ mình cho Lamar, không thể tin vào sự lừa dối này. Anh lập tức liên lạc với Lamar để đòi lại tiền cho mẹ. Tuy nhiên, thay vì giải thích, Lamar lại phản ứng bằng lời lẽ đe dọa, cáo buộc Rashid bị quỷ dữ xúi giục và cảnh báo về hậu quả nếu tiếp tục truy cứu. Hắn ta khẳng định số tiền nhận được chỉ là quyên góp và mình hoàn toàn vô tội. Lamar dùng những lời lẽ hoa mỹ và giáo điều để biện minh cho hành vi bịp bợm của mình. Năm 2021, cuộc đời Lamar Whitehead bước sang một bước ngoặt đen tối khi hắn ta bị kiện ra tòa dân sự liên bang với cáo buộc lừa bịp bà Pauline và chiếm đoạt toàn bộ số tiền tiết kiệm của bà. Vụ kiện còn phơi bày nhiều hành vi phạm pháp khác của Lamar, bao gồm việc sử dụng bạo lực để đe dọa và chiếm đoạt tài sản của một doanh nhân. Trước những cáo buộc nghiêm trọng, Lamar đưa ra lời biện minh hết sức phi lý, cho rằng tất cả chỉ là do sự đố kỵ với danh tiếng của hắn. Tuy nhiên, bằng chứng rõ ràng đã bác bỏ những lời lẽ dối trá này.
Một sự kiện bất ngờ xảy ra vào ngày 24 tháng 7 năm 2022 có thể đã thay đổi cục diện vụ việc. Nếu không có sự kiện này, những tội ác của Lamar có lẽ đã bị chôn vùi mãi mãi. Liệu đây là sự trừng phạt của số phận hay chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên? Hôm đó, Lamar Whitehead xuất hiện tại nhà thờ với vẻ ngoài phô trương quen thuộc, chiếc Rolls Royce bóng loáng, bộ vest nhung đỏ quyền lực và hàng tá trang sức lấp lánh. Buổi giảng đạo được phát trực tiếp. Lamar bắt đầu bằng câu hỏi đầy khiêu khích. Có bao nhiêu người trong số các bạn đã mất niềm tin khi chứng kiến ai đó qua đời? Vài phút sau, ba kẻ lạ mặt hung hãn ập vào nhà thờ, khống chế các tín đồ bằng súng và ra lệnh cướp bóc tài sản. Ngay cả Lamar cũng không thoát khỏi kiếp nạn. Vợ hắn đang ngồi hàng ghế đầu với con nhỏ, bị cướp mất trang sức. Bản thân Lamar bị tước đoạt toàn bộ những món đồ trang sức đắt tiền mà hắn vẫn thường hay khoe khoang. Bọn cướp xuất hiện và biến mất nhanh như một cơn gió, để lại Lamar Whitehead trong trạng thái bàng hoàng sau vụ cướp táo tợn ngay trên bục giảng. Hắn tuyên bố bị mất hơn $1 triệu tiền mặt và trang sức, bao gồm một sợi dây chuyền Cuban và một chiếc đồng hồ Rolex đắt giá. Toàn bộ vụ việc, từ lúc bọn cướp xông vào đến khi tẩu thoát, đều được camera ghi lại rõ nét. Trong cuộc phỏng vấn với CBS sau vụ việc, Lamar cho rằng mình là mục tiêu của một âm mưu được lên kế hoạch từ trước và bọn cướp đã theo dõi hắn. Chúng biết tôi có những món đồ trang sức giá trị, Lamar khẳng định. Buổi livestream đã ghi lại cảnh chúng chĩa súng vào các tín đồ, khiến hàng trăm người, già trẻ lớn bé, phải quỳ gối trong sợ hãi. Cộng đồng nhà thờ chìm trong nỗi kinh hoàng sau vụ cướp. Cảnh sát nhanh chóng vào cuộc điều tra và xác định bọn cướp đã tẩu thoát bằng một chiếc Mercedes trắng, nhưng manh mối vẫn còn rất ít. Trước báo giới, Lamar Whitehead không giấu được sự đau khổ và phẫn nộ. Hắn kêu gọi bọn cướp ra đầu thú và hứa sẽ tha thứ, đồng thời không quên nhắc lại sự giàu có của mình và cho rằng bản thân là mục tiêu của những kẻ ghen ghét. Video vụ cướp lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội, thu hút sự chú ý của hàng triệu người. Nhiều người đặt câu hỏi về động cơ thực sự của vụ cướp và nghi ngờ đây có thể là một màn kịch do chính Lamar dàn dựng. Nghi vấn này càng được củng cố khi Lamar liên tục nhắc lại vụ việc trong các bài giảng, thậm chí kêu gọi các mục sư khác trang bị vũ khí tự vệ. Hắn tự ví mình như một phép lạ đang bị hãm hại bởi những thế lực thù địch. Những nghi ngờ về âm mưu dàn dựng vụ cướp nhà thờ nhanh chóng tan biến khi cảnh sát bắt giữ 2 nghi phạm, chứng minh vụ việc là có thật. Tuy nhiên, câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Sau khi được minh oan, Lamar Whitehead quyết định kiện những người đã vu khống mình. Hắn đệ đơn kiện một số cá nhân đăng tải bình luận tiêu cực trên mạng xã hội, yêu cầu bồi thường $2,2 triệu. Thậm chí, Lamar còn kiện diễn viên hài Tasha K với số tiền lên đến $50 triệu vì tội danh phỉ báng. Tháng 9 năm 2022, một vụ ẩu đả tại nhà thờ ở Brooklyn giữa mục sư Lamar Whitehead và 2 người phụ nữ đã gây xôn xao dư luận. Sự việc leo thang khi Lamar Whitehead sử dụng bạo lực để khống chế tình hình, ngay cả khi đang phát trực tiếp. Hình ảnh ghi lại cho thấy vị mục sư liên tục hỏi, "Bạn muốn lên giảng không?" và yêu cầu 2 người phụ nữ rời khỏi nhà thờ. Căng thẳng bắt đầu khi một người phụ nữ cố gắng quay phim buổi lễ. Bất chấp yêu cầu dừng lại, người phụ nữ này vẫn tiếp tục khiêu khích và tiến về phía bục giảng. Đỉnh điểm là khi giám mục Lamar Miller Whitehead can thiệp, kéo người phụ nữ ra khỏi tầm camera. Giám mục Whitehead giải thích hành động của mình là do cảm thấy an toàn của gia đình bị đe dọa. Ông nhắc lại vụ cướp trước đó và lo sợ người phụ nữ này có thể gây nguy hiểm. Tuy nhiên, người phụ nữ Tasha Howard lại khẳng định mình là nạn nhân và tố cáo bị giám mục tấn công. Cảnh sát đã bắt giữ cả hai. Tuy nhiên, những tình tiết mới liên tục xuất hiện, đặt ra nhiều nghi vấn về sự thật đằng sau vụ việc. Hình ảnh ghi lại cho thấy Lamar Whitehead có hành vi hung hăng, túm tóc và đẩy người phụ nữ ra khỏi khung hình. Tuy nhiên, người phụ nữ này khẳng định mình bị tấn công và đang tiến hành điều tra về nhà thờ. Lời khai mâu thuẫn từ hai bên khiến dư luận hoang mang. Sự việc không chỉ gây xôn xao, mà còn làm dấy lên nghi vấn về nguồn gốc khối tài sản kết xù của Lamar Whitehead. Chuỗi bê bối liên tiếp khiến hình ảnh vị mục sư này ngày càng mờ nhạt. Sau vụ ẩu đả tại nhà thờ,
phóng viên tìm đến biệt thự xa hoa của Lamar ở New Jersey. Nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng bên ngoài là một thực tế tài chính ảm đạm. Thông báo tống tiền dán trên cửa chính phơi bày khoản nợ khổng lồ mà Lamar đang gánh chịu. Các khoản vay chưa thanh toán, phán quyết của tòa án, tất cả cho thấy cuộc sống xa hoa của vị mục sư được xây dựng trên nền tảng nợ nần chồng chất. Đáng chú ý, Lamar còn bị các nhà phát triển bất động sản kiện vì vay tiền mua một căn nhà trị giá $1.600.000 nhưng không có khả năng chi trả. Hắn ta thậm chí còn dùng thủ đoạn để vay thêm tiền, nhưng cuối cùng vẫn không trả được nợ. Những vụ kiện liên tiếp vẽ nên bức tranh về một người đàn ông sẵn sàng lợi dụng lòng tin của người khác vì lợi ích cá nhân. Những rắc rối tài chính của Lamar ngày càng chồng chất. Không thể chi trả các khoản nợ, hắn ta bị kiện vì vay tiền mà không hoàn trả. Thất bại trong cuộc tranh cử chức chủ tịch quận Brooklyn năm 2021 càng khiến tình hình tài chính thêm bi đát. Một nhân viên trong chiến dịch còn tố cáo hắn ta vay $56.000 mà không có ý định trả lại. Mặc dù liên tục phủ nhận cáo buộc và tự nhận mình là nạn nhân của âm mưu, nhưng hồ sơ pháp lý lại vẽ nên một bức tranh hoàn toàn khác. Trong khi Lamar cố gắng xây dựng hình ảnh một người vô tội trên trang web nhà thờ, thì các tài liệu pháp lý lại phơi bày những hành vi vi phạm pháp luật của hắn. Việc liên tục phủ nhận cáo buộc và chỉ trích cơ quan pháp luật không thể che giấu sự thật. Những tuyên bố của Lamar về quá khứ cũng ngày càng thiếu tin cậy. Hắn khẳng định mình được minh oan và ra tù sau 6 năm, nhưng tài liệu pháp lý lại cho thấy điều ngược lại. Nguồn gốc số tiền khổng lồ duy trì lối sống xa hoa của Lamar vẫn là một ẩn số. Lamar thường khoe khoang về mối quan hệ thân thiết với những nhân vật quyền lực, bao gồm cả thị trưởng New York Eric Adams. Tuy nhiên, khi những bê bối của Lamar bị phanh phui, vị thị trưởng này đã nhanh chóng quay lưng và giữ khoảng cách. Sau khi được tại ngoại với số tiền bảo lãnh $500.000, Lamar Whitehead vẫn tiếp tục giảng đạo trực tuyến từ biệt thự sang trọng của mình. Dù bị hạn chế di chuyển, hắn ta vẫn duy trì lối sống xa hoa với những bộ đồ thiết kế đắt tiền và bộ sưu tập trang sức lấp lánh. Thất bại trong các vụ kiện không hề làm giảm đi sự tự tin của Lamar. Thậm chí, hắn còn tỏ ra bất mãn vì cho rằng mình không nhận được đủ sự chú ý từ truyền thông sau vụ cướp nhà thờ. Lamar tự phong mình là nhân vật của năm và xứng đáng được ca tụng vì đã vượt qua khó khăn. Lamar Whitehead không phải là kẻ đầu tiên và chắc chắn cũng không phải kẻ cuối cùng lợi dụng đức tin để trục lợi. Câu chuyện của hắn không chỉ là một vụ án lừa đảo đơn thuần, mà còn là một tấm gương phản chiếu về sức mạnh của sự thao túng tâm lý. Bao nhiêu người đã bị cuốn vào vòng xoáy của lòng tham, sự mù quáng và niềm tin đặt nhầm chỗ. Nếu có một điều mà vụ án này dạy chúng ta, thì đó là lòng tin là một con dao hai lưỡi. Khi đặt đúng chỗ, nó có thể cứu rỗi. Nhưng khi trao vào tay kẻ xấu, nó trở thành thứ vũ khí nguy hiểm nhất, có thể phá hủy cuộc đời của chính chúng ta. Liệu sẽ còn bao nhiêu người giống như Lamar Whitehead xuất hiện trong tương lai? Câu trả lời nằm ở chính chúng ta, những người quyết định đặt niềm tin vào ai. Bạn nghĩ gì về vụ án này? Liệu Lamar Whitehead là một kẻ lừa đảo, một nạn nhân của hoàn cảnh, hay một sản phẩm của xã hội hiện đại quá tôn sùng vật chất? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới. Và nếu bạn yêu thích những câu chuyện trinh thám, đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để đón xem những vụ án tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sau.